Sự kiện Genesis Sale của DT Paws đang cháy hàng khi rất nhiều người chơi sẵn sàng đầu tư để nhận về cho mình hàng loạt ưu đãi và phần thưởng hấp dẫn. Và một trong những điều khiến đợt sale này cực hot đến từ những phần thưởng trong hệ thống Daily Reward. Và nếu muốn tìm hiểu thêm những thông tin liên quan đến sự kiện này, hãy nhấn vào link trong phần comment để biết thêm chi tiết nhé! Chuyện gì sẽ xảy ra sau khi chiến tranh kết thúc? Là hòa bình mất mát hay thù hận? Đó là câu hỏi mà trò chơi My Child Let Bands Born đã đặt ra để người chơi tự trải nghiệm và tìm câu trả lời. Dù sở hữu màu sắc đáng yêu, tươi sáng, nhưng nội dung mà My Child Let Bands Born truyền tải lại vô cùng nặng nề, vì nó phản ánh chân thực đến mức đau lòng về những hậu quả mà các cuộc chiến tranh mang lại. Lấy bối cảnh ở Na Uy sau chiến tranh thế giới thứ hai, My Child Let Bands Born cho phép bạn hóa thân vào một người cha hoặc người mẹ đơn thân, chăm sóc và nuôi nấng một bé trai hoặc bé gái 7 tuổi mà bạn nhận nuôi từ trẻ mồ côi. Bạn có thể cho ăn, chơi hoặc trò chuyện với bé và theo dõi sự phát triển của bé qua từng giai đoạn. Tuy nhiên, điều này sẽ chẳng hề dễ dàng vì đứa trẻ mà bạn nhận nuôi có đôi chút đặc biệt. Con của bạn, Karin và Klaus, là sản phẩm tàn dư của dự án Lebensborn do Đức Quốc xã thực hiện trong chiến tranh thế giới thứ hai. Lebensborn, hay còn được gọi với cái tên suối nguồn sinh mệnh, là dự án do Heinrich Himmler khởi động vào năm 1935 với mục đích tăng dân số của chủng người Aryan thượng đẳng dựa trên thuyết ưu sinh của Hitler. Trong dự án này, Đức Quốc xã đã bắt cóc một số lượng lớn những đứa trẻ tóc vàng mắt xanh, hay tàn nhẫn hơn là bắt những người phụ nữ Na Uy mà chúng xem là phù hợp, rồi đưa họ đến nông trường tình dục để tiến hành lai tạo ra chủng người Aryan thượng đẳng thuần chủng. Những người phụ nữ này sẽ bị tẩy não, cưỡng bức và bị ép sinh ra những đứa trẻ mà họ không mong muốn. Những đứa trẻ sau khi được sinh ra sẽ được dạy dỗ và sàng lọc như những món hàng. Những đứa đạt chuẩn sẽ được các thành viên trong đảng nhận nuôi. Ngược lại, các bé bị xem là kém chất lượng sẽ bị giết hại hoặc vứt bỏ và bị gọi với cái tên Lebensborn Children. Na Uy là nơi chịu tổn thất nặng nề nhất từ dự án trên, vì Đức Quốc xã quan niệm chỉ có những người phụ nữ nơi này mới có thể tạo ra những đứa trẻ thuần chủng nhất. Sau sự thất bại của Đức Quốc xã, rất nhiều đứa trẻ từ dự án Lebensborn đã bị đưa đến viện phúc lợi xã hội hoặc trại trẻ mồ côi để chờ được nhận nuôi. Tuy nhiên, sự tồn tại của các bé cũng làm người Na Uy nghĩ đến tội ác mà Đức Quốc xã gây ra trên đất nước của họ. Vậy nên những đứa bé Lebensborn thường là đối tượng bị bắt nạt, lạm dụng và sỉ nhục của rất nhiều người dân Na Uy lúc bấy giờ. Đó là lý do tại sao bạn sẽ gặp khó khăn trong việc nuôi nấng Klaus và Karin trong quá trình chơi. Cũng chính vì vậy nên trò chơi không thích hợp với một vài người, vì nó có khả năng gây ra sự khó chịu cho bạn trong quá trình trải nghiệm. Nhưng dù tin hay không thì những gì xảy ra trong game cũng đã từng là một phần của lịch sử. Lưu ý, tóm tắt cốt truyện lần này sẽ nhắc đến những chủ đề nhạy cảm như bắt nạt, chiến tranh và lạm dụng. Vậy nên anh em hãy cân nhắc trước khi tiếp tục video nha. Hành trình phát triển của thiên thần nhỏ. Năm 1940, chiến tranh thế giới nổ ra. Na Uy bị Đức chiếm đóng. 5 năm sau đó, chiến tranh kết thúc, Na Uy được giải phóng, cờ và ký hiệu của Đức Quốc xã bị phá bỏ, nơi nơi chìm trong sự vui mừng. Thế rồi 3 năm sau khi hòa bình lập lại, bạn quyết định nhận nuôi một đứa bé từ trại trẻ mồ côi. Đứa bé bạn nhận nuôi khi đó vừa tròn 4 tuổi. Bé có mái tóc vàng tuyệt đẹp, gương mặt đáng yêu và vô cùng ngoan ngoãn. 3 năm sau, vào năm 1951, bạn và đứa trẻ ấy chuyển đến sinh sống tại một ngôi làng nhỏ ở Na Uy. Đứa trẻ của bạn lúc này đã sắp tròn 7 tuổi. Bé về nhà sau một chuyến phiêu lưu với người bạn thân tên Liv, hào hứng kể lại những gì bé đã làm hôm nay cho bạn nghe và khoe với bạn món quà sinh nhật sớm một ngày mà bé nhận được từ Liv. Sau cuộc trò chuyện, bạn sẽ đưa bé đi tắm, ăn tối và chúc bé ngủ ngon. Sáng hôm sau, bé tỉnh dậy và vô cùng hào hứng vì buổi tiệc sinh nhật hôm nay. Hơi tiếc là Liv không thể đến dự vì phải đến Jotunheim thăm dì của mình. Nhưng bù lại, cô bạn đã tặng cho bé một quả bóng chuyền xem như là quà sinh nhật. Nhân ngày đặc biệt này, bạn cũng làm một chiếc bánh sinh nhật và tặng bé một hộp bút chì màu. Hy vọng rằng bé sẽ có một ngày sinh nhật vui vẻ. Song song với việc chăm sóc bé, bạn cũng bắt đầu tìm một công việc để trang trải cuộc sống cho cả hai. Bạn được nhận vào một nhà máy gần đó và bắt đầu đi làm vào ngày 21 tháng 8. Đó cũng là ngày đầu tiên bạn đưa bé đến trường. Ngày đầu tiên đến trường, đứa trẻ của bạn tỏ ra vô cùng hào hứng. Vì còn phải đi làm nên bạn chỉ có thể tiễn bé một đoạn. Buổi chiều, bạn tan làm
và đón bé về. Tuy nhiên bé lúc này trông rất buồn và không còn hào hứng như buổi sáng. Bé nói rằng bạn bè trong lớp không thích mình và họ tỏ ra khó chịu khi bé cố đến bắt chuyện với họ. Thậm chí đến cả cô Hansen, giáo viên của bé cũng vậy. Lúc này bạn không thể làm gì khác ngoài việc động viên bé và hy vọng rằng ngày mai mọi chuyện sẽ trở nên tốt đẹp hơn. Sáng hôm sau, bé thức dậy và tỏ ý không muốn đến trường. Có vẻ những việc xảy ra hôm qua vẫn khiến bé bị tổn thương. Bé nói muốn một cái cặp sách vì những người bạn khác đều có nó. Với suy nghĩ thơ ngây của một đứa trẻ, bé tin rằng nếu mình có cặp sách mới thì mọi người sẽ yêu quý bé hơn. Chiều hôm đó, bé đi từ trường về với bộ váy vô cùng bẩn. Bé kể rằng hôm nay những người bạn đã gọi bé bằng những từ không hay và mắng bé là đồ không cha không mẹ. Bé không biết mình đã làm gì để phải chịu những lời xấu xa như thế. Bé mong bạn có thể tìm lại cha mẹ cho bé như bạn đã từng hứa lúc bé được nhận nuôi. Bạn đã an ủi và chơi cùng bé với hy vọng đứa trẻ của bạn sẽ khá hơn. Và khi đêm xuống, bé nói xin lỗi vì đã khiến bạn buồn và nói rằng bé không cần bất cứ cha mẹ nào khác ngoài bạn trước khi chìm vào giấc ngủ. Thật ra bạn không muốn cho bé biết sự thật về cha mẹ của bé. Mẹ của bé tên là Siri Petrovic Sam, một cô gái Na Uy bị lính Đức cưỡng hiếp khi mới tròn 16 tuổi. Sau khi bé được sinh ra, Siri đã gửi bé vào trại mồ côi vì bé chỉ làm cô ấy nhớ đến những tháng ngày kinh hoàng của chiến tranh. Giờ đây, Siri đã kết hôn và có gia đình riêng của mình, nên hy vọng bạn không để bé quấy rầy cuộc sống riêng của cô ấy thêm một lần nào nữa. Tuy vậy, bạn vẫn viết cho Siri một lá thư với hy vọng cô có thể đến thăm và cho bé biết sự thật về cha ruột của bé. Tệ nạn bắt nạt dai dẳng ở trường học. Hôm sau, bạn cuối cùng cũng kiếm đủ tiền để mua cho bé chiếc cặp bé yêu thích. Bé tỏ ra rất vui khi nhìn thấy nó và hy vọng rằng bạn bè sẽ không tiếp tục bắt nạt mình nữa. Nhưng một việc tồi tệ đã diễn ra. Hàng xóm đã gửi bạn một lá thư cảnh cáo và yêu cầu bé ngừng nói tiếng Đức vì điều đó làm họ khó chịu. Chiều hôm đó, bé về nhà trong tâm trạng hứng khởi và kể rằng hôm nay có một thầy giáo mới tên Birch vô cùng tốt bụng vừa đến trường bé. Có vẻ hôm nay là một ngày vui của bé. Vài ngày sau đó, bạn nhận được thư từ Siri. Cô ấy nói rằng mình đã có cuộc sống mới và hy vọng bạn đừng làm phiền cô ấy thêm một lần nào nữa. Cũng ngay chiều hôm đó, bé về nhà và kể rằng những người bạn trong lớp đã xé cặp sách của bé dù bé đã cố ngăn chúng lại. Thay vì làm nũng với bạn, bé lại xin lỗi và hy vọng bạn sẽ không tức giận vì bé đã làm hỏng chiếc cặp sách. Bạn an ủi, giúp bé sửa lại chiếc cặp và viết một lá thư gửi cho trường, mong họ sẽ xử lý việc này. Đêm đó, trước khi đi ngủ, bé đã nói với bạn rằng ước gì bé chưa từng được sinh ra. Sáng hôm sau, bạn đưa bé lá thư và dặn bé hãy gửi nó cho giáo viên với hy vọng việc bắt nạt sẽ kết thúc. Tuy nhiên, buổi chiều khi đi làm về, bạn lại thấy bé đang trốn trong tủ. Khi được hỏi, bé nói rằng cô Hansen đã đọc to bức thư đó trước cả lớp và mắng bé là đồ tọc mạch, bắt bé đứng phạt trong suốt tiết lịch sử. Vì bạn không có đủ năng lực để liên lạc với hiệu trưởng hay chuyển trường cho bé, nên ngày hôm sau, những vụ bắt nạt vẫn tiếp tục diễn ra, thậm chí còn có cả sự tham gia của giáo viên. Bé kể với bạn rằng hôm nay bạn bè trong trường đã gọi bé là đồ Đức, nên bạn quyết định cho bé biết về thân phận thật sự của bé. Sau khi nghe xong, bé nói rằng có lẽ vì cha con là người Đức và ông ấy đã làm những điều xấu xa nên mọi người mới xem con là kẻ xấu như ông ấy. Nhưng con thậm chí cũng chưa từng gặp mặt ông ấy kia mà. Câu nói đó đã khiến bạn trăn trở cả đêm. Bạn tự hỏi bản thân, liệu bạn nên nuôi dạy bé thế nào mới phải? Bạn nên để bé tự lập và trở nên mạnh mẽ, hay nên bao bọc và che chở bé khỏi sự tiêu cực của xã hội này? Thời gian vẫn tiếp tục trôi. Đứa trẻ của bạn đã quen với việc bị bắt nạt và quyết định lờ nó đi. Bé kể rằng thầy Birch rất tốt với bé, nên có vẻ chính sự xuất hiện của thầy đã giúp bé yêu trường học hơn một chút. Bé thậm chí còn hào hứng chuẩn bị cho những bài kiểm tra sắp tới và nhờ bạn giúp bé học. Hiển nhiên điều đó cũng khiến bạn yên tâm, vì ít ra trong trường học vẫn còn có một giáo viên có thể tin tưởng được. Vài ngày sau, bạn phát hiện bé về nhà với nhiều vết bầm tím trên người. Phải mất một lúc lâu bé mới thú nhận rằng bé bị bạn đánh ở trong trường. Nhưng tệ hơn là vài ngày sau, cô bé Liv vốn thân thiết cũng quyết định nghỉ chơi bé.
Từ giờ, bé chỉ còn có mình bạn là chỗ dựa tinh thần. Một vài ngày tiếp theo, bé về nhà với chiếc áo bị rách ở ngực do bị những đứa trẻ xấu tính ở trường đẩy vào bụi cây. Trong nhóm bắt nạt đó có cả Liv. Điều đó làm bé tổn thương rất nhiều. Những người bạn xấu và ông thầy tốt bụng. Càng đến gần đêm Giáng sinh, mọi thứ có lẽ bắt đầu chuyển biến tốt hơn. Bé kể rằng thầy Birch rất tốt và thường hay khen bé. Ngoài ra, bé cuối cùng cũng tìm được một vài người bạn ở trường. Bạn và bé cũng thống nhất sẽ bỏ tiền tiết kiệm vào heo đất để chuẩn bị cho đêm Giáng sinh. Tuy nhiên vài ngày sau, bạn về và phát hiện tiền trong heo đất đã bị lấy sạch. Khi được hỏi, bé đã xin lỗi và thú nhận rằng mình đã lấy chỗ tiền đó để mua kẹo cho các bạn. Như vậy thì mọi người sẽ đối xử với bé tốt hơn. Sau chuyện đó, bạn đã dạy bé rằng bạn bè không thể mua được bằng tiền, nên bé không cần phải làm như vậy để lấy lòng bạn bè. Tuy nhiên, ngày hôm sau, bé sẽ về nhà và bảo rằng không một ai muốn chơi với bé nữa. Để làm bé vui lên, bạn quyết định tổ chức một buổi tiệc thật hoành tráng vào đêm Giáng sinh, và hôm đó sẽ là một ngày tuyệt vời của cả hai. Bé tặng cho bạn món quà bé tự làm, còn bạn tặng bé một con cáo nhỏ bằng len. Dù mọi việc đã từng rất tệ, nhưng may là bé đã có bạn ở bên cạnh. Kỳ nghỉ đông trôi qua và bé phải quay lại trường học. Bạn cũng nhận được một lá thư từ gia đình Siri. Họ cho biết cha của bé tên Hans Fletcher, 19 tuổi, và ông ta có vẻ rất quan tâm đến Siri, nên có lẽ ông ta cũng sẽ quan tâm đến bé. Việc quay lại trường hẳn không dễ dàng với đứa trẻ của bạn. Bé tiếp tục bị bạn cùng lớp bắt nạt, và mọi việc tệ đến mức bé đã ước rằng những kẻ bắt nạt bé hãy chết đi. Nhưng có điều lần này bé đã biết đứng lên chống lại những kẻ bắt nạt ấy. Tuy nhiên việc chống lại này có vẻ đã không hiệu quả, thậm chí còn khiến việc bắt nạt trở nên nghiêm trọng hơn. Khi đi học về, bé kể rằng mình đã bị lũ bạn bắt nạt ấn đầu xuống tuyết. Nhưng may thay, thầy Birch đã xuất hiện và cứu bé. Sau hôm đó bé bị bệnh và ngỏ ý không muốn đến trường. Nếu để bé ở nhà vài ngày, bạn sẽ nhận được lá thư từ thầy Birch. Trong thư, thầy Birch viết rằng anh ta rất lo và hứa sẽ bảo vệ bé khỏi việc bị bắt nạt ở trường. Sau khi đọc thư, bé tỏ ra rất vui và nói rằng mình sẽ đi học trở lại vào ngày hôm sau. Đồng thời, bạn cũng nhận được một lá thư từ gia đình của Siri. Chị của cô ấy mời bạn nên đưa bé đến Hammerstedt thăm ông bà ngoại của bé. Biết đâu điều đó sẽ tốt cho bé hơn và hai ông bà cũng sẽ quý bé hơn. Những ngày sau đó, nhờ có sự giúp đỡ của thầy Birch nên bé không còn bị bắt nạt nữa. Tuy nhiên, bé sẽ lại gặp vấn đề với những người hàng xóm. Một tên già hãm đã mắng bé là một con điếm khi bé đi ngang qua ông ta, và bạn khuyên bé nên tránh tên già đó ra càng xa càng tốt. Những ngày tiếp theo, bạn nhận được lá thư từ người nhà Siri. Dì của bé mời bạn đến thăm vào ngày 10 tháng 5. Đương nhiên cô ấy sẽ trả tiền vé tàu cho bạn. Ngày Quốc khánh của Na Uy đến gần, những hàng xóm gửi bạn một lá thư yêu cầu bạn hãy không được để bé xuất hiện vào ngày này. Tuy nhiên, bạn đã phớt lờ điều đó và cho phép bé tham dự buổi diễu hành vào ngày Quốc khánh cùng với thầy Birch. Trước ngày Quốc khánh, bạn và bé bắt chuyến tàu đến Hammerstedt để thăm ông bà ngoại của bé theo lời mời của người dì. Tuy nhiên, chuyến viếng thăm không được suôn sẻ cho lắm. Khi đi trên tàu, bạn nghe thấy rất nhiều người nói những điều không hay về bé. Và khi cả hai đến nhà cha mẹ của Siri, ông bà cũng không hề hoan nghênh sự có mặt của bé. Dù cho dì của bé đã cố đứng ra khuyên can, nhưng họ vẫn dùng rất nhiều từ ngữ khắc nghiệt để nói về bé. Sau đó đuổi cả hai ra khỏi nhà. Bù lại, bạn đã biết thêm về địa chỉ và gia đình của bé. Bạn gửi thư cho ông bà nội của bé và hy vọng họ có thể giúp bé gặp cha mình. Vài ngày sau, bé thông báo rằng thầy Birch sẽ chuyển đi. Từ giờ bạn sẽ gặp khó khăn hơn trong việc nuôi dạy bé, vì thầy Birch không còn ở trường để giúp bé tránh khỏi việc bị bắt nạt nữa. Trường học đã không còn là nơi an toàn. Sau khi thầy Birch nghỉ việc, thầy Sonham trở thành giáo viên dạy thay, và đương nhiên là gã chẳng hề tốt lành gì. Gã nói bé đã gian lận trong giờ kiểm tra và đánh bé. Cũng vì thái độ của Sonham nên việc bắt nạt lại tiếp tục diễn ra. Đỉnh điểm là vào một ngày kia, bạn phát hiện đã khuya rồi nhưng mà bé vẫn chưa về nhà. Bạn tức tốc chạy đi tìm và phát hiện bé bị trói vào một cái cây trong trường. Cơ thể thì đang rung lên vì lạnh. Bạn lập tức cởi trói và đưa bé về nhà, tự hỏi tại sao những đứa trẻ lại có thể đối xử tàn nhẫn với nhau như vậy. Vài ngày sau, bạn nhận được thư từ cha ruột của bé.
Ông ta nói rằng mình đã kết hôn và có 2 người con trai. Hiện ông ta đang kinh doanh một tiệm bánh ở Đức. Bé có vẻ rất vui khi nghe tin này và háo hức được gặp lại cha mình. Tuy nhiên, sau khi ngày cuối tuần kết thúc và bé quay trở lại trường, bạn sẽ phát hiện bé về nhà với bộ quần áo khai mùi nước tiểu. Bé sợ đến mức không dám kể cho bạn nghe chuyện gì đã xảy ra vào ngày hôm đó và từ chối đến trường vào những ngày sau đó. Nhưng từ thái độ của bé, bạn biết tổng, lũ bắt nạt trong trường đứng sau những chuyện này. Vì lo lắng cho bé nên bạn đã viết một bức thư cho cha ruột của bé, hy vọng ông ta có thể giúp bạn và bé rời khỏi nơi này. Những ngày sau đó, bé không đến trường, còn bạn thì ở nhà chăm sóc bé. Đến ngày 6 tháng 6, bé nhận được một lá thư từ Liv. Cô bạn ngỏ ý xin lỗi và muốn trở lại làm bạn với bé. Điều này đã khiến tâm trạng của bé trở nên tốt hơn rất nhiều. Tuy nhiên, Liv muốn cả hai là bạn bè bí mật, nên cô bé sẽ chỉ chơi với bé vào những ngày cuối tuần. Ngày thứ hai đến, dù sợ những kẻ bắt nạt, nhưng bé vẫn muốn đến trường để học thêm nhiều điều mới. Thầy Sonham cũng viết một lá thư nhắc nhở về việc bé đã cúp học quá nhiều ngày. Vậy nên, bạn và bé quyết định quay trở lại trường. Tuy nhiên, bạn sẽ hối hận vì quyết định đó, vì những gì sắp sửa diễn ra. Những ngày sau đó, bạn nhận ra bé về nhà trễ hơn thường ngày. Bé trông có vẻ mệt mỏi và từ chối bạn chạm vào người hay tắm cho bé. Vài ngày sau, bé thậm chí còn từ chối ăn cơm và chơi cùng bạn. Sau nhiều lần để ý, bạn nhận ra rằng đứa trẻ của bạn đã bị tên thầy giáo khốn nạn lạm dụng khi ở trường. Đến lúc này, bạn quyết định mình phải đưa bé rời khỏi cái nơi nguyền rủa này để bé không còn phải chịu thêm bất kỳ nỗi đau nào nữa. Bạn sẽ nhận được một lá thư từ cha ruột của bé. Ông ta gửi cho bạn một khoản tiền để bạn và bé có thể chuyển đi, với điều kiện bạn không được đến nơi ông ta sống và cho gia đình ông ta biết về sự tồn tại của bé. Được thôi, bây giờ chỉ cần rời khỏi đây là tốt rồi. Nếu không ai cần bé thì bé vẫn còn có bạn. Cả hai người rời khỏi ngôi làng này vào ngày vua Na Uy đến thăm nơi này. Trước khi đi, bé được nhìn thấy nhà vua từ rừng cây. Dù với bé, nơi này tràn đầy những điều đáng sợ. Dù bạn không biết chuyện tiếp theo sẽ thế nào, nhưng may mắn thay, bé vẫn còn có bạn và câu chuyện cũng chính thức khép lại tại đây. Những kết thúc và câu chuyện có thật. Tùy vào cách bạn chăm sóc bé mà câu chuyện sẽ có những kết thúc khác nhau. Nếu bạn tỏ ra quá lạnh nhạt và không quan tâm đến những cảm nhận hay những gì bé đã trải qua, bé sẽ bỏ nhà ra đi. Không ai biết bé đi đâu hay chuyện gì sẽ xảy ra với bé, và bạn cũng không thể tìm thấy bé. Còn nếu bạn đủ tốt, bạn và bé sẽ chuyển đến một nơi khác sinh sống với hy vọng những điều tốt đẹp sẽ đến với cả hai. Câu chuyện về hai đứa trẻ Klaus và Karin trong trò chơi là những điều đã thực sự xảy ra trong lịch sử, mà lịch sử có lẽ còn tàn khốc hơn. Bà Tuff Laila, sinh năm 1941, cũng là một đứa trẻ thuộc dự án Suối Nguồn Sinh Mệnh. Tuy không bị mẹ bỏ rơi, nhưng tuổi thơ của bà là một chuỗi những ngày đau khổ. Bà đã bị chính mẹ ruột của mình bạo hành và bị cha dượng lạm dụng. May mắn thay, những người hàng xóm tốt bụng đã bảo vệ bà và giúp bà có một cuộc sống tốt hơn. Không chỉ có những bé gái, ông Tolif cũng đã có một tuổi thơ vô cùng khó khăn ở trại trẻ mồ côi. Rất nhiều đứa trẻ là tàn dư của dự án Suối Nguồn Sinh Mệnh đã phải gánh chịu sự thù hận đến từ người lớn. Chúng bị mẹ ruột ngược đãi và hứng chịu những ánh mắt kỳ thị từ những người xung quanh. Đối với những con người là nạn nhân của chiến tranh, họ xem những đứa trẻ đó là thứ nhắc cho họ nhớ về những gì kẻ thù đã gây ra cho đất nước của họ và cho mình cái quyền ngược đãi hoặc xâm phạm những đứa trẻ vô tội kia, mặc dù chúng hoàn toàn vô tội. Câu chuyện trong My Child Let Man Born không chỉ là câu chuyện tượng trưng cho một dòng lịch sử, mà còn là trải nghiệm có thật của một cô gái Lebensborn giấu tên. Trên thực tế, cô gái ấy đã không được nhận nuôi mà được gửi về cho mẹ cô, người đã kết hôn với người lính Na Uy. Đương nhiên cô ấy không được chào đón vì xuất thân của mình. Cô bị mẹ đánh đập nặng nề và bị cha dượng ngược đãi vì họ xem cô là kẻ gây ra những mất mát cho đất nước của họ. Có đúng hay không khi ta trút hết thù hận lên người một đứa trẻ chỉ vì dòng máu của chúng? Đó chính là điều mà My Child Lebensborn muốn truyền đạt đến mọi người. Nhiều đứa trẻ mang nửa dòng máu Bắc Âu sống ở Na Uy đã phải vật lộn với những chấn thương tâm lý khi lớn và chịu những tội danh mà chúng không hề làm. Chúng ta chưa từng trải qua thời kỳ đó nên Mọt sẽ không có phán xét về việc họ làm là đúng hay là sai. Nhưng hy vọng qua video này anh em có thể có thêm một cái nhìn khác về những gì đã xảy ra trong và sau chiến tranh, cũng như những sự thật tàn khốc mà con người thời đó phải hứng chịu. Nếu thấy video này hay, anh em hãy ấn vào nút like và subscribe để ủng hộ và không bỏ lỡ những video sắp tới của Mọt nhé. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video tiếp theo.
trải nghiệm môi